Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Ngày mai thì là thất tịch rồi, thế nên hôm nay thì chúng ta hãy cùng nhau chuẩn bị một món bánh có đậu đỏ để mà kiếm cho chúng ta một anh người yêu thật là tốt nha. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm dorayaki, hay ở Việt Nam thì được biết đến là bánh rán mèo úa, thế nên hãy cùng làm với tôi nha. Cho bước đầu tiên thì chúng ta sẽ cần chuẩn bị phần đậu đỏ trước. Trong một cái nồi thì chúng ta sẽ cho đậu đỏ và phần nước ngập với phần đậu đỏ này vô. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cần đun sôi cái phần hỗn hợp này cho đến khi nước nó sôi sục sục như thế này. Sau khi mà hỗn hợp đã sôi thì chúng ta sẽ tiến hành chắt bỏ cái phần nước này đi, và sau đó thì mình sẽ lặp lại cái quá trình này cho tầm khoảng từ 2 đến 3 lần. Thì cái bước này thì sẽ giúp cho loại bỏ được những cái vị đắng bên trong phần hạt ấy. Thì đi nữa khi mà chúng ta xay nhân ấy thì phần nhân của chúng ta nó sẽ ngon hơn, thế nên mọi người đừng có lười nha. Mình thấy mọi người hay bảo là nên ngâm đậu trong nước tầm khoảng từ 6 đến 8 tiếng trước khi mà bắt đầu làm ấy. Mà hôm nay thì mình quên mất, cơ mà mình thấy trong cái quá trình thao tác của mình ấy thì nó vẫn như thế, nó vẫn không tốn quá nhiều thời gian để mà mình có thể ninh được cái phần đậu này. Cái phần nước khi mà chúng ta ninh đậu đỏ thì nó sẽ gấp khoảng 3 lần so với cả mực đậu nha. Mọi người cứ căn sao cho nó gần đầy cái nồi là được. Đây là sau 15 phút đầu tiên. Ở bước này thì nếu mà có cái cặn hay là bất cứ một cái bọt gì thì mọi người hãy lấy một cái vớt và sau đó thì vớt nhẹ nhàng ra. Bên cạnh đó thì mọi người cũng có thể đậy vung nồi để mà cho quá trình đun của chúng ta nó có thể nhanh hơn. Sau 30 phút thì cái phần nước nó bắt đầu chuyển màu rồi này. Vẫn như lúc trước thì mọi người hãy vớt ra những cái lặn cặn còn có thể. Mình đã kiểm tra thử đậu ở bước này cơ mà nó vẫn còn hơi cứng ấy. Chúng ta sẽ tiếp tục chờ đợi thêm 15 phút nữa xem sao nha. Thì sau 45 phút, phần đậu của mình lúc này thực chất là có một vài hạt nó đã chín rồi. Mình có thể bóp được một vài hạt rồi. Cơ mà một vài hạt thì nó vẫn còn cứng ấy. Thế nên chúng ta hãy đun nó thêm 15 phút nữa để mà chắc chắn là tất cả mọi thứ đều đã được nha. Tất nhiên là cái thời gian đun này thì cũng chỉ là một thời gian tham khảo thôi. Tùy theo loại đậu của mọi người mà thời gian đun thì nó có thể khác nhau ấy. Cơ mà mọi người cứ đun sao cho đến khi mà chúng ta có thể dùng một cái ngón tay và bóp nát được một hạt đậu thì như thế là đậu đã chín nha. Hôm nay thì mình muốn làm một cái nhân nó siêu nhuyễn, gần như là giống nhân của bánh trung thu ấy. Thế nên thì mình sẽ cho nó hết vô một cái máy xay và xay cho nó khi nó ra được một cái hỗn hợp nhuyễn và mịn. Để mà có thể xay dễ hơn thì mọi người có thể dùng luôn cái nước mà mọi người vừa mới luộc đậu. Cơ mà mọi người đừng có cho nhiều quá nha, bởi vì nếu mà chúng ta cho nhiều quá thì hỗn hợp của chúng ta sẽ khá là loãng ấy. Tí nữa khi mà chúng ta xay nhân thì nó sẽ khá là tốn thời gian. Cho ở bước này thì mọi người hãy làm sao mà được một cái hỗn hợp nó đặc như thế này, nhìn nó giống như kiểu sô cô la tan chảy ấy, thì như thế là được nhá. Và giờ thì chúng ta sẽ tiến hành xay nhân nào. Đầu tiên thì cho hết cái phần nhân đã xoay nhuyễn vô một cái chảo to như thế này. Hôm nay thì mình xài đường nâu để mà có thể làm hạn chế được cái độ ngọt gắt của cái phần nhân này ấy. Lượng đường trong phần nhân thì nó còn ảnh hưởng đến độ dẻo, độ bóng cũng như là độ mịn của phần nhân nữa, thế nên mọi người đừng có giảm nó quá nhiều nha. Phần nhân ban đầu thì còn khá là đặc, cơ mà khi mà mình đun nóng nó lên ấy thì nó sẽ bắt đầu mềm ra như thế này, và mình cứ tiếp tục khuấy liên tục trong tầm khoảng 1 đến 2 phút thì nó bắt đầu chảy ra như thế này luôn. Và mọi người hãy đảo liên tục cho đến khi mà chúng ta có được một cái nhân mà nó không còn chảy nữa là được nha. Đậu đỏ thì là một nguyên liệu vô cùng quen thuộc trong ẩm thực của Nhật Bản, và chỉ riêng tên gọi của đậu đỏ thôi mà nó có phân chia ra rất nhiều loại luôn. Như kiểu khi mà đậu đỏ chưa nấu có nguyên hạt ấy thì nó sẽ được gọi là azuki. Khi mà bắt đầu được chế biến cơ mà nó vẫn còn một số hạt đậu đỏ trong phần nhân thì nó sẽ được gọi là anko. Còn đối với phần nhân mà chúng ta đang làm ngày hôm nay thì nó sẽ được gọi là koshian, là một dạng đậu đỏ cơ mà được xay nhuyễn ấy. Hay nhỉ? Hồi mới sang Nhật thì khi mà mình đi siêu thị mua mấy cái đậu đỏ này mình bối rối khủng khiếp luôn ạ. Thì khi mình về tìm hiểu thì nó có những cái như thế này, kiểu hay nhỉ, ẩm thực của Nhật Bản nó kỳ diệu ấy. Sau khi mà chúng ta đã xay nhân xong thì hãy để nó ra một cái khay để mà cho nó có thể nguội bớt. Mọi người nhớ là phải bọc thực phẩm nó lại, không thì khi mà phần đậu đỏ này tiếp xúc với không khí thì nó sẽ bị khô cứng lại á. Giờ thì chúng ta sẽ tiến hành làm phần dorayaki thôi nào. Bánh dorayaki thực chất là một dạng bánh kiểu pancake, là với cả castella là một dạng bánh mật ong của Nhật Bản ấy. Thế nên về cơ bản thì cách làm của nó vô cùng đơn giản thôi. Mọi người chỉ cần trộn hết tất cả nguyên liệu lại với nhau là được. Khi mà trộn trứng, đường với cả mật ong thì mọi người không cần đánh bông quá mức đâu nha. Chúng ta chỉ cần trộn cho đến khi tất cả nguyên liệu nó hòa quyện lại với nhau và được. Sau đó thì mình sẽ cho thêm phần bột mì số 8 cũng như là bột nở vô. Ở công thức này thì mọi người không thể nào bỏ qua được phần bột nở đâu nha, bởi vì cái bánh này chủ yếu nó sẽ nở, tạo ra những cái bọt khí mà nổi bong bóng trên mặt bánh ấy là nhờ bột nở ấy. Thế nên bước này là một bước vô cùng quan trọng. Và bởi vì trong phần bột nó có bột nở ấy, thế nên mọi người hãy hạn chế cái việc khuấy đều nha. Bởi vì nếu khi mà chúng ta khuấy nhiều quá thì nó sẽ làm chai cái phần bột và làm cho cái bột nở kém ấy.
Sau khi mà trộn xong thì mọi người sẽ cho nó nghỉ 15 đến 20 phút. Rồi cho vào phần bột đã nghỉ thêm 10 ml nước nữa. Cái bước này thì sẽ giúp cho cái bột của chúng ta nó đủ loãng để mà có thể đổ lên chảo được á. Giờ thì chúng ta tiến hành làm dorayaki nào. Đối với tất cả các dạng bánh dạng pancake như thế này thì mình thường luôn hy sinh cái bánh đầu tiên, bởi vì cái bánh này sẽ luôn là một cái bánh thử nghiệm ấy, thử để xem nhiệt độ ở trong cái chảo này nó đã đủ chưa này, cũng như là phần chất béo tiết ra từ cái bánh đầu tiên thì nó sẽ giúp cho những cái bánh về sau nó chống dính tốt hơn, thì mọi thứ sẽ đỡ hơn á. Thấy trong video thì mình thường rất là hạn chế cái việc quét dầu lên trên mặt bánh. Cái bánh đầu tiên buồn nhỉ. Rồi thì chúng ta sẽ thử lại một lần nữa nhé. Thì mình sẽ rất là hạn chế cái việc quét dầu lên trên mặt chảo, bởi vì mình thấy khi mà mình quét dầu lên ấy thì nhiệt nó chuyển sẽ không đều và làm cho cái mặt của chúng ta nó sẽ bị loang lổ ấy. Thế nên mình khuyên mọi người hãy kiếm một cái chảo nào nó có một cái chống dính thật là tốt ấy, bởi vì cái bánh này bản chất nó cũng không quá là dính rồi. Xong rồi mọi người chỉ cần dán trong cái thời gian quy định là 2 phút cho một mặt như thế này. Sau đó thì chúng ta sẽ có được một cái bánh rán dorayaki nhìn nó sẽ xinh như thế này. Wow, tuyệt vời quá luôn á. Kiểu màu nó cũng đẹp này, sau đó thì không có một cái khiếm khuyết nào nữa. Wow, hôm nay được tổ dorayaki độ có khác, thích thật ạ. Cho mặt còn lại thì mọi người chỉ cần dán trong vòng 1 phút thôi là bánh cũng ra chín rồi nha. Và chúng ta cứ tiếp tục như thế cho đến khi hết phần bột. Mọi người lưu ý một chút là khi mà chúng ta dán trong một thời gian lâu thì có khả năng là cái chảo của chúng ta nó sẽ bị tích nhiệt ấy, nó sẽ làm cho cái màu bánh nó hơi bị sẫm đi một chút, thì mọi người có thể cho nó nghỉ tầm khoảng 10 đến 15 phút sau một thời gian dán dài thì bánh nó sẽ đẹp và đều hơn nha. Phần nhân của mình sau một thời gian nghỉ thì nó đã bắt đầu đặc lại như thế này. Hôm nay thì mình xài một cái xúc kem để nhìn cho nó xinh. Mọi người hoàn toàn có thể lấy một cái thìa thôi cũng được nha. Sau đó thì chúng ta sẽ cho phần nhân này lên trên phần bánh. Sau đó thì dùng thêm một cái bánh rán dorayaki nữa, và mọi người hãy cố gắng miết cho cái phần viền lại với nhau thì nhìn nó sẽ giống như kiểu cái bánh rán dorayaki trong truyện tranh mèo ú Doraemon hơn. Tên nhìn nó khá là giống nhỉ. Mọi người hãy làm sao cho cái phần nhân nó như một cái ngọn núi bên trong ấy, thì cái bánh của chúng ta nó sẽ nhô lên một chút, nhìn nó sẽ đẹp hơn. Còn đối với những cái bánh kiểu hơi thất bại một chút thì mọi người có thể trang trí nó cũng được như thế này, kiểu nó cũng chả đỡ xấu hơn đâu cơ mà. Thôi thì lừa trẻ con ăn thì chắc là vẫn được á, nhìn nó cũng kiểu. Khi mà chúng ta thưởng thức bánh thì mọi người hãy cho thêm một thìa kem tươi lên nha. Cái vị béo béo của kem tươi ấy, nó làm cho cái phần nhân nó không bị ngọt quá mức. Sau rồi cái phần bánh của nó thì nó sẽ mềm và ngon hơn rất là nhiều, kiểu cực kỳ ngon luôn đấy. Phần nhân thì mọi người cũng có thể cho ú như thế này thì chụp ảnh nhìn cũng xinh lắm á. Cái bánh này thì sẽ ăn ngon nhất sau tầm khoảng từ 1 ngày. Khi mà cái phần nhân nó ướp cái dầu ra ấy thì cái phần bánh nó sẽ mềm hơn và ăn nó thì sẽ ngon hơn rất là nhiều á. Chúc mọi người thành công với món bánh này nha, và hy vọng là nhờ cái bánh này mọi người có người yêu, và khi mọi người có người yêu thì mọi người sẽ nhớ đến mình vì mình đã giúp ích cho mọi người để mọi người có người yêu đó. Nếu mọi người thích video này thì ấn like, đăng ký và bình luận bên dưới cho mình nha. Giờ thì bye bye.